bà đi lấy củi hả bà? Vâng, lấy củi. Bà đi lấy củi tận đâu đấy bà? Để chỉ ở trong. À. Bà mệt. Bà ngồi nghỉ xuống đây một chút đi bà. Vâng. Đây cho đỡ cho bà. Nhà bà ở đâu bà? Bà ở ngoài này. À. Bà già rồi sao bà đi lấy củi như này bà? Bà Con cái ở bà đâu? một mình thôi, con có con cháu nào. À. Ừ. Rồi. Thế thì bà ở một mình thì nhà bà ở ngay đây, ở cách đây xa không? Bà ở ngay nơi thôi. Không xa mấy đâu. Thế thì bà dẫn đường cho cháu nhá, để cháu giúp bà đưa chỗ củi này về bà nhé. Vâng. Cảm ơn cháu. Bà sống ở đây lâu chưa bà? Sống lâu rồi. À. Nhỏ xuống đây rồi. Thế bà ở đây được bao nhiêu năm rồi bà? Rồi hơn chục năm rồi. Vâng. Thế bà không có con cái gì hả bà? Không. Không có con cái gì, có phải ở đây. Vâng, không ở đây mình. Ừ. Đi cẩn thận đấy. Đấy bà đang ở trên đấy. À vâng, nhà bà chỗ này ạ? Ừ. Vâng, thế bà. Chỗ để củi của bà ở đâu bà ơi? Đi đây. À vâng vâng. Đây để tôi xếp vào cho bà. Các bạn mới lấy được nhiều củi. Quanh khu đất quanh nhà này là của bà hết hả bà? Vâng, của bà hết. Bà thế bà có thường xuyên thu hoạch chuối không bà? Thu chứ. Vâng. Cháu vẫn thấy có những cái vùng chuối to đẹp. Thu tí chuối thôi, không có Vâng. cái gì. Bà cái củi để đâu đấy bà? Treo đây. Đây, bà cảm ơn cháu nhá. Vâng ạ, cháu không có gì đâu ạ. Về nhà uống cái nước đó. Thôi bà ơi, cháu thì cháu cũng đang có việc bận đấy ạ. Thì thôi để hẹn bà khi khác bà nhé. Vâng. Vâng. Bà ơi... Cảm ơn cháu nhá. Vâng. Bà có giữ gìn sức khỏe bà nhá. Vâng. Vâng. Đấy, bà ngồi đây đi nghỉ đi bà. Bà ơi, bà già rồi bà phải giữ gìn sức khỏe bà nhá. Vâng. Cháu thì cháu sống ở ngọn núi bên kia thôi. Vâng. Cũng không xa lắm đâu bà. Ừ. Thì bà có cái gì thì bà sang gọi cháu nhá. Vâng. Mà cảm ơn cháu nhá. Cháu không giúp bà thì không biết lúc nào bà mới về đến nhà. Vâng ạ, không có gì đâu bà. Thôi bây giờ cháu cũng đi có việc rồi bà. Nên là hôm nào cháu có thời gian cháu sẽ sang thăm bà sau bà nhá. Vâng. Bà cũng cảm ơn cháu. Vâng ạ, không có gì đâu, bà có giữ gìn sức khỏe bà nhá. Vâng. Rồi cháu xin phép cháu về đấy ạ. Cháu đi nhá. Vâng ạ.
ai phát hiện ra, nếu ai phát hiện ra thì điện chỉ điện rồi bây giờ bố phải đến bảo. Bán nhanh giờ chứ nhờ. Bán nhanh chứ nhờ. Rồi nhanh đó, nằm được nhanh. Bao nhiêu tiền giờ lúc về? Không, người có giá lắm, thuê theo tiếng. 60 phút. Đây, ôi giời, rẻ đấy. Đâu, ở đâu cũng được mà chị. À, cây già mà. 0,5. Có xanh chứ. Đây tí em còn Để cái chổi cái gạt ra mà bốc. Mình đang chui ông mày cứ cắn lui đi. Cái chổi gạt ra. Mình đang bóc ông mày cứ lui đi về. Mình chui. Mình thấy ông đứng ở ngoài kia mình đi ấy. Bán hàng. Xong bưởi cho mà quay. đây chị lấy hàng chục quả luôn này. Toàn thế thôi, toàn bố. Đây là cái to. Mai ngày kia, ngày mai em đi được 3 Bác Bảy bà ơi, 13 cây không bán đâu. Không đẹp thì không đẹp, cái quả của mình quả nó to. Nó không phải là chuối nếp mà. Cô nhá. Dạ. Gửi ra xanh chị ơi. Vâng. Ông này thì ông ấy 7 này ông này kiếm ăn được. Cô ơi. Cái bò nó ngài trời cái này nó phải gọi ông ra đó. Mới vàng rồi chưa về. Không sách bộ thì người ngon khiếp trời. Đi bộ đi từ đây ra đến đấy thì chả xa à. Nó gần những đi được. Người sẽ đưa cái chưa? Đủ quả lắm người sẽ chỉ. Chỗ đây lấy 10.000 đốt bán cho bà. 20.000 đây, 10.000 cây. Các em nhà đâu đấy? Dạ, em ở trên núi ở trong mái tận trong kia chị. Đấy, vò sắt vào túi xong. Rau có mà bóc tay nó đúng chín bà gốc. Bưởi bóc tay mới ngon chị ạ. Ăn cho em con gà đi anh. Mà mình lại có tí đen mình bỏ bù hồn bỏ 10.000 cân. Chị ơi. Chị cầm lên đi. Ăn xem bưởi ngon. Đây chị cầm đi, chị cầm đi. Bán 60 cân nhá. Về đấy cái cù bảo là đây mà trả đủ lúc, phố được cân đến 10.000 nghe hết. Ở đâu? Này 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 quán bán ra đấy. Nào. Không kia. Không, mẹ tươi còn không. Cháu đang bảo là không thuê được anh Lâm rồi. Đấy là còn chưa lấy tiền thuê từ lấy giờ đấy, tính ra cũng phải 15 phút rồi đấy. Trùng anh cao thủ lắm. Dạ qua anh đeo bát nẻ. Em phải biết nha, cà rốt anh trùng anh những cái củ bong keo ông ấy gọt ra. Ông ấy gọt ra ông thái thành miếng ông bán cơ mà.
Ây da, không phải đơn giản. Mình chịu thua. Ông bảo gọt ra như này về họ đỡ phải gọt thì đã tính thêm cái tiền gọt rồi. Đấy, thế. Toàn cao thủ đi chợ thôi, vợ cất hết ở nhà rồi. Anh Lâm ơi, có toàn cao thủ đi. Đi Hà Nội thì được chứ còn bảo ra chợ Chiêm Hóa này mới. Chị ơi, bỏ nó tần suất đi dưới thì đi ở đi trên chợ Chiêm Hóa này bán không? Còn hơn là anh em đây Chợ mình bán được mấy bó lắm. mấy con nhân tiền đi anh. Cái nhà nó tươi cho bán Hoặc đi vứt. Con bán nó mang đi vứt. Thì khen ơi chị. Đâu. Kiếm ở Bắc Hồ đó. Nó nhiều, nó nhiều lắm mà hết rồi. Kia lấy nhiều. không còn ăn được. Nhiều á, lấy bao nhiêu quả? Bây giờ tuổi đời 50 tuổi. Chắc gì đã được 50 tuổi. Tháng 30 bác gà nhé. Mai á? Tháng 30 á? Sớm một tí. Sớm. Người ta gọi là 4 giờ. Thôi là nó nước. Thế, đây vào tận vườn. Nhưng mà sao mà nó nhẹ đấy nhỉ? Nhẹ đâu? Ăn thử á? Đây là chị cho. Để ra xanh à? Vâng. Mình một quả. Đây này, bóc ra to mà. Nhìn đi. Có mắm mà. Bóc. Anh nhìn kia cái cục khác trên cục bạc này. Nhớ kéo ấy. Không biết cái cục bạc. Của em nhá, đúng mà sờ vào của em đánh. Bởi cái ấy là bởi của cái cúc đã. Vâng. Sao mình muốn thế nào? Hai con rồi. Quá tiền. Với chị nhá. Còn đấy là đi nuôi nữa quả. Ở đấy á. Giờ này mà người ra xanh mà to rồi. Nó chỉ có tầm này. Không ngon đấy bạn. Ngon mà, chỉ là ngon thôi. Hai quả này của con đấy mấy củ đánh à đây của vào chương trình nhận rồi tăng kia hết ạ. Có một phút rồi đấy. Cháu được ta. Cháu là gì? Gà ngô gà. Vâng, có câu vào túi cho bạn. Chị nhá. Đây là của bạn. Kia lấy của hải chuối chứ mẹ ơi. 30.000 chị ạ. 30.000 một bẹ. Đấy bẹ nào là bẹ to mà. Quả nhá. Có ký nó hôm nay bao nhiêu rồi bạn? Mấy thằng kia phải to rồi. Ăn được. Ngon mà bà. Dạ. Nặng nề đấy bà ơi. Ngô nó bay vào. Cháu nó bay vào bà thôi vâng. Nó đưa trong mùa này nó có to của bà. Em đến nhiều quá đâu. Cá này hay. Toàn mua ấy nè, toàn Có đủ có cho sao? Lấy là hầm để nó héo. chút xiên năng. Trứng này chị bán như nào đấy chị? Hả? Trứng này chị bán như nào? 6.000 6.000 một quả. 60.000 một chục. Chỗ này là bao nhiêu quả đấy? 22 quả, em cứ đếm đi. Chục xiên. Cái này hầu hút sống luôn, không mề. Đây một chị mà em mới ở nhà đứa tụi con dạ nhá luôn. He này he ha. Chú vật đi lon ẩm cơ.
Mà lấy bữa đấy lò ăn mà nó tưới bữa đấy lò nó nằm cho nó tưới bữa đấy lò có túi đấy chưa mày bán không Rau gì ra không ạ? không có hai kìa Bà ơi, Ôi, bà nấu cơm chưa bà? bà nấu cơm rồi. À, vâng. Cháu ngồi đi. Vâng ạ. Bà ngồi đi bà. Bà nấu cơm sớm sớm đi bà. Vâng. Người ăn. Bà ơi, hôm nay cháu đi thu hoạch ở trên vườn cây ăn quả của cháu ấy. Cháu có mấy quả bưởi cháu biếu cho bà. Vâng, bà xin. Vâng. Cảm ơn cháu nhá. Vâng, đến hôm nay cháu đi chợ ấy. Cháu thấy người ta bán trứng gà ngon quá nên cháu mua cho bà một chút. Vâng. Thì cảm ơn cháu nhá. Nếu cháu mua cái thứ gì cho bà thế này. Bà cảm ơn. Bà cố ăn rồi giữ gìn sức khỏe bà nhá. Vâng. Đây, để cháu bóc một quả bưởi cho bà ăn thử nhá. Vâng. Vâng. Đây, bà cất cái này đi. Bưởi này của cháu ngon lắm bà. Hôm nay cháu đi chợ bán thì ai cũng thích mà. Bưởi này của cháu ngon lắm. Hôm nay cháu đi chợ bán ai cũng khen. Vâng. Bưởi ngon thì ai cũng thích ăn. Vâng. Đây bà ơi, cháu mời bà nhé. Vâng. Cháu ăn đi. Vâng, cháu khoan đâu bà. Cái này nó cũng chua chua ngọt ngọt đấy bà. Nên là nó cũng ăn nó cũng dễ ăn. Vâng đấy. Cháu ăn đi. Vâng vâng. Cháu cũng ăn suốt rồi bà. Bưởi ngon mà bà nhỉ. Cháu hôm nay cháu đi chợ bán còn không có mà bán đấy bà. Vâng. Người ta mua hết. Ngon thì ai Vâng. cũng thích. Vâng. Cháu còn ăn đi. Vâng, cháu không khoan đâu bà. Đây này bà nữa đi, vẫn còn đây này. Thế ăn bưởi này nó tốt cho sức khỏe lắm bà. Bà ăn nữa đi bà. Cầm ăn đi bà. Vâng.
Bây giờ cũng muộn rồi bà ạ. Ừ. Cháu xin phép cháu phải về nông trại của cháu rồi. Vâng. Hôm nào mà cháu có thời gian cháu lại sang chơi với bà nhé. Vâng. Vâng. Ừ. Thế nào, chơi với bà. Vâng. Thôi bà nấu cơm ăn đi bà nhé. Vâng. Vâng, cháu xin phép cháu về đấy ạ. Ừ. Cháu về Cần Thơ nhá. Vâng ạ. Vâng, cháu chào bà nhé. Rồi, Miu. Miu. Đây mà. Đây, nhà ngoan nào. Đi vào đây với anh nào. Đây mà. Miu.
Miu ăn cơm không Miu ơi? Miu, đây Miu. Cơm đi. Ngon không Miu ơi? Ừ. Ngon không Miu? Cơm với tôm ngon không? Ngon chứ. Ngon không? Ừ.
Ừ.